Xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Bếp Củi TV. Hôm nay hai mẹ con mình vào bếp và xin giới thiệu các bạn một món rất ngon. Đó là món cà ri gà. Món cà ri gà sẽ bao gồm những nguyên liệu chính như sau. Ở đây là mình có 1 kg gà. Sau khi gà mình mua về thì mình rửa nước muối đi sạch sẽ rồi ha. 1 kg gà mình chặt sẵn này. Đây một củ khoai môn 300g, 2 củ khoai nửa ký. Kế tiếp là một bịch cà ri. Bịch cà ri này là cà ri bột và đây là cà ri nước nhá, cà ri dầu đó. Củ hành tây với 2 tép xả, tỏi băm với hành băm thì mình băm hết rồi. Kế tiếp là có một bịch cốt dừa, nước cốt dừa 400g nhé. Bây giờ đầu tiên là mình ướp gà trước ha. Bây giờ mình đổ vào cái thau rộng rộng này này. Đầu tiên là mình cho một nửa tỏi ha, một nửa hành băm vào đây ha, và 1 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê muối, 1 tí xíu tiêu, nửa muỗng cà phê tiêu. Đây là cây dầu cà ri. Dầu cà ri của Ấn Độ, mình dùng cái loại chai dầu này nhá. Kế tiếp là mình cho nó là 3 muỗng dầu này. Và ở đây mình có 1 muỗng dầu cà ri hột của mình cho vào đây để mình tạo cái độ màu cho nó đẹp ha. Mình cho 1 muỗng canh hết luôn, trộn ha. Bây giờ mình mang bao tay và mình trộn nhé. Mình mang một cái bao tay mình trộn cho nó đều nhé. Mình trộn đều rồi thì bây giờ mình cho tiếp sữa tươi ha. Đây là 5 muỗng canh sữa. Sữa tươi không đường nha mọi người. Cho hết luôn đây. Và mình trộn đều lại ha. Mình cho sữa tươi vào đây để cho cái sữa tươi không đường vào đây để cho cái thịt của mình nó mềm mà nó thơm ha. Khi mình nấu lên cái thịt nó thơm. Nó thơm mùi sữa. Rồi, mình ướp đây chừng 20 phút nhé. Củ to thì mình cắt đôi ha. Cắt đôi rồi mình cắt cỡ 2 phân. Mình cắt vừa vừa thôi, mình đừng có cắt nhỏ quá, mình đừng có cắt to quá nhá. Nếu mà mỏng thì mình cắt ra cỡ 3 phân nhé. Nếu này mình cắt đôi ra, cái mỏng thì mình cắt 3 phân. Cái này mình cắt đôi. Củ này to này. Củ này nhớ mình cắt cỡ vừa vừa thôi. Khoai môn. Khoai môn mình cắt làm 4 nhé. 4 xong mình cắt nó chừng 2 phân rưỡi. Kế tiếp là hành tây. Hành tây mình dùng nửa trái thôi. Hành tây thì mình cắt theo miếng cau nhé. Để vào đây. Sả này thì mình xong mình đặt ra.
thơm nhé. Đập dầu. Rồi bây giờ mình dùng một cái chảo ha, mình đổ dầu vô, mình đang chờ dầu sôi nè. Khi dầu sôi rồi bắt đầu mình mới cho khoai vào mình chiên ha. Mình cho đôi đũa vào đây này, mình thấy dầu nó sôi lăn tăn ngay đũa mình này. Mình cho khoai vô mình chiên, chỉ cần cho nó vàng thôi ha, không phải cần chín ha. Cho nó vàng khoai, nó được cứng, nó không bị nát. Lúc mình nấu cà ri là khoai mình không bị nát nhé, mà nó được cái độ dẻo mềm ngon nữa. Mình chiên cái khoai mình nó vàng thôi ha. Khi nó vàng thì mình vớt ra cái rổ này nhé, để cho nó róc nước ha, cho nó róc nước dầu bớt đi nhé. Rồi mình thấy cái miếng nào vàng thì mình gắp ra. Cái miếng nào vàng mình gắp dần ra ha. Rồi cái tiếp là mình chiên khoai môn. Khoai môn mình cũng chiên cho nó vàng tới rồi mình cũng vớt ra ha. Mình muốn không có khoai môn cũng được, mình nấu khoai lang không cũng được ha. Nhưng mà có cái khoai môn vào ăn nó cũng khoai môn nó bùi bùi béo béo ngon nhá. Còn nếu ở nhà mình không có khoai môn thì mình cũng khỏi mua cũng được. Cái này là khoai môn sát nhá. Nếu mình muốn ngon thì mình ăn cả hai thứ, mà còn không mình ăn khoai lang không cũng được. Cái khoai lang này làm cho cái khoai mình nó ngọt, mà cái nước mình nó nấu cái nước mình nó thấm vào trong gà, nó ngon theo với cái khoai lang. Khoai môn cũng vậy nữa, nó bùi bùi béo béo ha. Như vậy là cái khoai môn mình nó cũng đã sôi vàng rồi này. Giờ mình tắt bếp mình vớt ra nhé, mình đổ chung với khoai lang luôn. Như vậy là mình chiên khoai lang khoai môn đã xong rồi ha. Bây giờ mình cho dầu ha, mình cho một ít dầu vào đây, mình phi lên, bắt đầu xả bỏ vô, hạ lửa bớt nha. Xả thơm bắt đầu có ít hành tỏi mình cho hết vào đây ha. Cái tiếp là mình cho 2 muỗng cà ri này là cà ri bột nghe. Cà ri này cà ri bột nhá, mình cho vào đây mình phi lên cho nó tạo có cái độ màu thơm, cho nó thơm lên ha. 2 muỗng cà phê. Bắt đầu đánh lên cho nó đều. Rồi, khi nó thơm lên rồi ha. Rồi khi nó thơm lên này phi hết thơm hết rồi, bắt đầu mình cho cái thau sau khi ướp 20 phút vào mình cho vào đây ha. Rồi bắt đầu mình đảo cho nó đều nha. Đảo cho nó đều cho cái gà mình nó săn lên, lúc này mình cho lửa lớn chút xíu. Rồi mình đảo thịt lên cho cái thịt mình nó săn lên ha. Mới đảo lên mà nghe thơm rồi mọi người ơi, thơm lắm, thơm mùi xả, thơm mùi cà ri, mùi sữa tươi nó bốc lên thơm ghê. Giờ mình đảo gà mình cho săn lên nhé. Mình đảo làm sao mà cho cái gà mình nó săn lên, nó thấm cái thịt gà, bắt đầu mình mới cho nước vào ha. Giờ là mình nghe cái thịt gà mình nó thơm lên ha, thơm thịt nhiều, thơm cái mùi cà ri, thơm mùi xả này, thơm lắm mọi người ơi. Mình cho nó săn tí xíu nữa ha, bắt đầu mình mới cho nước nhá. Rồi khi gà mình săn rồi ha, ở đây mình có 1 lít nước, bắt đầu mình đổ nước ha. Mình có thể là nếu nhà mình có nước dừa hoặc là mình có điều kiện mình mua nước dừa thì mình ghé vào mình mua nước dừa ha. Còn ở đây thì mình nấu nước lạnh ha.
nước lọc nhá. Đổ đây 1 lít. 1 lít nước. Nãy mình có còn chút xíu ở đây, mình tráng cái thau vào đây luôn. Bây giờ mình đun cho nó sôi, cho nó chín gà lại tí xíu nữa mình mới cho khoai lang vào ha. Như vậy là cái gà của mình nó sôi được một lúc rồi ha. Rồi bây giờ mình coi gà nó chín chưa nhé. Gà mình cũng đã hơi mềm rồi. Bây giờ mình cho khoai lang và khoai môn vào ha. Cho hai thứ vào đây luôn nhé. Cho vào đây và mình nêm lại nhé. Bây giờ mình lại cho thêm 1 muỗng canh bột nêm nữa nhé. Và 1 muỗng canh đường nữa. Thêm nửa muỗng cà phê muối nữa nhé. Như vậy là mình nêm như vậy vừa rồi, để cho nó sôi nó chín bắt đầu mình nêm lại ha. Sau khi mình đổ khoai vô là mình lại nấu thêm 5 phút nữa rồi bắt đầu mình coi lại nhé. Khoai mình cắt cũng không có dày lắm mà cũng không có mỏng lắm nên gì nó cũng mau chín. Với hơn nữa nãy mình đã chiên sơ rồi á. Bây giờ mình để nắp lại, mình cho 5 phút nữa rồi mình mở nắp ra lại nhé. Wow. Như vậy là cái nồi của mình nó sắp chín rồi mọi người. Khoai lang này, khoai lang mình coi, khoai môn mình chín chưa nhé. Như vậy là chín rồi. Mình đã đổ nước dừa ra sẵn rồi ha. Ở đây mình cho 2 muỗng như vậy nhé, 2 muỗng bột cốt dừa để mình đánh vô chung với nó cốt dừa để mình cho mình tạo cái nước của mình nó sánh lên để mình ăn bánh mì ha. Rồi mình đã cho 2 muỗng rồi, bây giờ bắt đầu mình trộn cho nó đều nhé. Đấy, mình đánh lên cho nó tan ra. Khoai của mình là gì đã mềm chín hết rồi ha. Với là gà mình đã thấm rồi. Cuối cùng là mình cho nước dừa vào ha. Nước dừa mình vừa đánh được 2 muỗng bột cốt dừa á. Mình đánh vào đây để cho nó tạo thêm cái độ sánh cái nước dừa của mình á. Tạo cái nước của mình nó sánh mình để mình chấm bánh mì nhé. Đây bây giờ mình đổ vào ha. Khi mình đổ nước dừa vào là mình giảm ga lại nhé. Mình đổ nước dừa vào là mình phải giảm ga lại. Mình cho nó riu lại thôi. Rồi mình giảm ga lại nha. Nồi cà ri mình ngon mọi người. Rất là ngon mà thơm lắm. Nó có tí nước dừa ở đây và ít sữa tươi lúc mình ướp á. Khi nó sôi lăn tăn rồi mình thử coi cái nước của mình vừa chưa nhé. Vừa ngon mọi người. Thì mình cho sôi lên ha. Bây giờ mình cho thêm 1 muỗng cà phê muối nữa nhé. Giờ mọi thứ nó đều ngọt ngon hết rồi. Bây giờ mình cho tí xíu muối. Trước khi mình tắt bếp mình cho muối ha. Đó, mình cứ để cho nó sôi lăn tăn thôi. Giảm lửa bớt nha. Đừng để sôi nhiều nha. Chín rồi đó, nó sôi lăn tăn là mình chín rồi đó. Khi mình đổ nước dừa vào là mình chỉ cho sôi nhẹ nhẹ thôi. Mình đừng có cho sôi nhiều quá. Hết chất nước dừa của mình nhé. Đó, mọi người thấy cái miếng gà của mình, cái đùi gà này rất tuyệt vời luôn. Cái độ của nó cũng sánh lại nha. Cái độ nước của nó sánh lại, nát nó nguội nó lại sánh lại nữa ha. Lúc đó là mình chấm bánh mì rất là ngon ha. Rồi cuối cùng là mình cho hành tây vào ha. Hành tây mình cho hết vào đây luôn. Cái hành tây mình cái củ nó nhỏ thì mình cho hết củ ha. Cho vào đây cho cái nước của mình nó thơm nhé. Rồi như vậy là mình tắt bếp đi nhá. Của mình chín rồi nhá. Như vậy là món cà ri gà của mẹ mình đã hoàn thành rồi các bạn. Mời mọi người cùng ăn với hai mẹ con mình nha. Đó, bây giờ mẹ mình đã chuẩn bị muối ớt. Muối ớt, Mình mới vắt chân rồi đúng không? Mình chấm với gà này hay là mấy cái thứ khác mình chấm ha. Đó. Đây là một món truyền thống nổi tiếng của người Ấn Độ. Đây cho con miếng khoai lang mình cắt hơi nhỏ nhá, đều nhỏ vậy ăn cho nó thấm nhá. Này các bạn ha. Khoai lang đẹp không? Nhỏ nhỏ nè. Rồi các bạn ơi, nhìn cái đùi gà đẹp chứ các bạn này. Đẹp quá ha. Cái này cái cánh chứ. Cái cánh phần đó. Cánh đó, nhưng mà phần bắp đó các bạn. Đúng rồi. Ok.
Nhìn rất là đẹp rồi. Mẹ chơi cái đùi này. Đó. Cho nó ngon. Khoai gì hấp dẫn các bạn. Ăn thử cái khoai. Thấy cái khoai cũng hấp dẫn ha. Mềm không? Mềm. Béo. Béo. Người ta cái khoai này mình thích ăn nhất luôn đó. Ngọt ngọt. Khoai lang. Khoai lang với khoai gì? Khoai môn. Khoai môn. Môn sáp. Môn sáp béo lắm. Béo. Hành tây đó. Thì sự ánh này nó khoai thôi là nhiều khi no luôn các bạn. Chưa nói tới chấm bánh mì đó. Bây giờ lấy cái bánh mì chấm nước này. Sẽ làm bánh mì này. Món này mình rất là thích các bạn, thích từ nhỏ luôn á. Ngon. Thơm béo. Béo nó không ngắn. Thơm. Thơm ha. Thơm mùi, có một mùi nước dừa nó. Rất là béo á. Nó vàng ha. Nhìn cái nước mẹ mình nấu các bạn, hơi sệt sệt ha. Chấm nước nè. Bây giờ mình ăn thử gà coi. Gà này là mẹ mình nấu gà ta đấy các bạn. Chấm tí muối. Đúng rồi. Gà nó có thể chấm tí muối. Đây. Ta tàn muối ớt ha. Mẹ chấm đi. Nhìn hấp dẫn lắm. Ngon không? Cào này. Ngoài vào trong dai. đẹp không? Đúng mà gà ta có cái độ dai các bạn. Mềm ha, mềm mại nhưng mà nó vẫn có dai dai này các bạn. Ngon quá. Này nhìn cái sợi thịt nó này các bạn. Đúng cái chịu gà ta thôi đúng không? Trời, nó chắc đó các bạn. Rồi chấm ớt ngon á. Chấm ớt hợp ha. Gà ngon ha. Các bạn nhìn chén mưa ớt là bạn thấy hấp dẫn rồi. Chấm ớt ngon. Thèm lắm. Cái này mà mình nấu cho gia đình vào cuối tuần ha. Quá ngon rồi. Dễ ăn. Đi ăn. Món này Mềm mà ai ăn cũng được ha. Cái khoai là gì mà nấu ngon lắm. mềm dẻo ha. Dẻo. Này các bạn thấy nào nè. Sánh ra nè thấy không? Nó là khoai lang đó. Ngon lắm. Cái gạch ngon. Nó béo. Ngọt ha. Trong cái mùa mà Corona lần thứ 2 này các bạn. Trong khi mình đang nấu món này là làm Corona lần thứ 2 rồi. Thì các bạn có thể nấu ở nhà cho gia đình cùng thưởng thức ha. Tranh thủ cái thời gian mình đang ở nhà các bạn, để thưởng thức cùng gia đình cũng ngon lắm. Cái gà này mình thích ăn gà lắm. Gà ngon, thịt cũng dai đấy. Mềm nó dai thật ha. Nè, ở trong nó vẫn trắng hồng, ở ngoài vàng. Vàng rất đẹp. Các bạn xem gần một lần nữa nha. Có cả tiêu mà mình rắc lên rất là thơm. Nóng nóng các bạn. Đã. Trong cái mùa này là mùa mưa. Mùa mưa mà mình ăn này chấm bánh mì ôi già. Tuyệt vời gia đình quá tuyệt vời. Mình chúc các bạn vào bếp và thực hiện món cà ri gà này thành công nhé. Các bạn nhớ nhấn nút đăng ký để ủng hộ hai mẹ con mình, để hai mẹ con mình có động lực làm tiếp những món ngon hơn, hấp dẫn hơn gửi đến các bạn trong thời gian sắp tới. Còn bây giờ xin chào các bạn. Bye bye. Bye bye, xin chào mọi người nha.